nằm bầu mặt cắt đó tha từ ở giờ đi cắt áo để cái chuyện cầm cho máu tê tao mò chụp máu đai là bên muốn tham máu chạy mà mơ luôn sân tục đấy tụi anh ngóp à đừng học ôn đâu nó rồi bắt ô thề chi mà là về tao bữa nay máu mình ai mà mơ luôn sân chẳng á về còn thật đâu chưa chắc là về như cho quên đáng lên